Những danh thủ bóng đá vĩ đại. Trải qua một thời gian dài, bóng đá đã chứng kiến rất nhiều khoảnh khắc đáng nhớ được tạo nên bởi nhiều các cầu thủ danh tiếng như Pele, Zidane hay Zico. Tuy nhiên, sự nghiệp của họ đã phải trải qua rất nhiều thăng trầm mới có được những giây phút vinh quang này. Tại sân vận động Munich năm 1988, Marco van Basten đã có được khoảnh khắc đáng nhớ trong cuộc đời mình. Bàn thắng trong mùa giải năm đó khiến tôi không thể nào quên. Cú sút đó rất cao, thực sự rất cao. Không mất nhiều thời gian để nghĩ tới khi tôi tung ra cú sút đó. Bạn sẽ không thể nào sút khi đứng ở một góc chết như thế. Tôi đã cố hết sức và làm nên một điều đặc biệt với bàn thắng đó. Rất khó, nhưng anh ấy đã rất quyết đoán. Anh ấy có thể làm được như thế thêm cả ngàn lần nữa. Cậu ấy không cần nhìn, vì cậu ấy đã làm được rồi. Ở một vùng ngoại ô của Utrecht, Joop van Basten, cha của Marco van Basten, vẫn sống trong căn hộ mà hai cha con từng sống khi Marco còn nhỏ. Hiện nay căn phòng cũ của Marco van Basten được sử dụng như một bảo tàng nhỏ, ghi lại sự nghiệp của một trong những tài năng bóng đá xuất sắc nhất. Thằng bé không quan tâm lắm và hiếm khi vào căn phòng. Chính tôi đã bài trí nơi này. Thằng bé để lại mọi thứ ở đây, tôi cất giữ chúng và những thứ này sẽ được trưng bày trong tương lai. Những gì mà thằng bé đóng góp cho bóng đá sẽ còn sống mãi và nó xứng đáng được như vậy. Bản thân Joop van Basten đã từng là hậu vệ chơi cho đội DOS. Vì vậy mà niềm đam mê bóng đá luôn chảy sẵn trong huyết quản của Marco van Basten, rồi rực cháy như một ngọn lửa. Tôi không thực sự tập trung lắm, chỉ đơn thuần là hưởng thụ niềm vui khi chơi bóng. Ban đầu tôi chưa từng có mơ ước trở thành cầu thủ xuất sắc nhất thế giới. Thằng bé thích mọi môn thể thao, nhưng đặc biệt hầu hết thời gian nó đều chơi bóng đá với lũ trẻ hàng xóm. Dường như nó sinh ra là để chơi bóng đá. Dần dần, tôi ngày càng tập trung hơn vào bóng đá và muốn trở thành một cầu thủ chuyên nghiệp. Như những cầu thủ khác, khi còn niên thiếu, Marco van Basten chơi bóng đá mọi lúc mọi nơi. Nhiều năm sau, tên của anh đã được dùng để đặt cho một sân bóng gần nhà. Nhưng chính tại UVV, một trung tâm thể thao địa phương ở Amsterdam, mới là nơi Marco van Basten tìm cho mình vị huấn luyện viên đầu tiên. Ngay từ đầu, cậu ấy là người ghét bị thua cuộc và luôn tìm kiếm chiến thắng. Điều này rất quan trọng. Đó là một phần trong con người của một cầu thủ trẻ như Marco van Basten. Cậu ấy chơi bóng trên đường phố cả ngày lẫn đêm. Thậm chí, cậu ấy còn muốn thi đấu nhiều trận nữa là đằng khác. Đó là cuộc sống của Marco, nó thậm chí không thể ngủ, nó cần phải chiến thắng. Từ đó Marco van Basten sẵn sàng đối mặt với tương lai. Tôi luôn cố gắng phấn đấu. Tôi nói với cha là con muốn chơi bóng đá thật nhiều, có lẽ con nên chơi ở vị trí tiền vệ. Nhưng ông nói, không, con hãy là một tiền đạo đi, bởi đó là vị trí khó chơi nhất và từ đó con có thể học được rất nhiều điều. Stay in the attack because it's better because that's the most difficult position and there it's the position where you learn the most. Qua những trận đấu, Marco rất nhanh chóng phát hiện ra khả năng ghi bàn của mình. Trong một trận đấu, anh đã bị đối thủ chèn ép. Chính lúc đó, Joop đã động viên anh rất nhiều. Cú cậu bị một hậu vệ cao lớn hơn đá từ phía sau.
Họ cố gắng cản trở tôi bằng mọi cách. Marco rất tức giận. Tôi thấy cô cậu ra khỏi sân nên đuổi theo nó. Cha tôi nói, nếu con không tự quay lại sân, cha sẽ đá con trở lại đó. Thế là Marco trở lại sân, vượt qua mọi đối thủ, ghi 2 bàn và giành chiến thắng. Nếu đối thủ chơi như vậy, bạn phải coi đó là một điều hiển nhiên. Cố gắng không để họ ngăn cản. Đó là một phần của bóng đá và tôi chấp nhận nó. Những chuyện như thế xảy ra vài lần. Có một lần tôi đang ngồi bên sân và thấy Marco ra ngồi bên cạnh tôi rồi hỏi, con đang làm gì ở đây vậy? Thằng bé trả lời, trời đang mưa mà cha. Vì vậy tôi nói, quay trở lại sân đi, không cha sẽ đá con quay lại bây giờ. Khi con trai còn trẻ, bạn phải dạy con kiên nhẫn, chỉ cho con điều gì nên làm và không nên làm. Chúng tôi nói rất nhiều về bóng đá. Những điều cha tôi nói luôn rất nghiêm khắc nhưng cũng rất bổ ích. Thể hiện tài năng hơn nhiều so với độ tuổi của mình, Marco nhận được sự công nhận bởi huyền thoại đội bóng đá Johan Cruyff. Cậu ấy rất tài năng, có thể ghi bàn bằng bất kỳ chân trái, chân phải hay bằng đầu và rất thông minh. Danh tiếng của Marco vang xa. Ở Milan, cựu cầu thủ Sandro Mozola đang trong hành trình tìm kiếm các tài năng quốc tế và Johan Cruyff đưa đến cho ông một cầu thủ Hà Lan trẻ tuổi. Anh ấy nói, tôi sẽ mang đến một chàng trai 15 tuổi. Marco chỉ mới 15 tuổi và tôi nói, như này một cầu thủ chuyên nghiệp. Nhưng anh ấy trả lời, chưa đâu, cậu ấy đang trên đường thôi, nhưng anh sẽ thấy rất nhanh. Cậu ấy chơi cùng những cầu thủ xuất sắc mà không hề lúng túng. Cậu dê bóng, chạy vòng quanh và sút bóng. Đó là một tài năng thực sự. Sau gần một thập kỷ đồng hành cùng UVV, tài năng của Marco vươn xa tới bóng đá danh tiếng nhất của Hà Lan. AFC Ajax hay Ajax Amsterdam đã từng giành 3 danh hiệu vô địch châu Âu trong thập niên 70. Với Marco van Basten, đây là một bước đi đúng đắn, giúp anh tiến bộ rất nhiều khi học tập từ bậc thầy của người Hà Lan. Johan Cruyff trở về Mỹ. Ông huấn luyện những cầu thủ ở Ajax với lứa tuổi của tôi. Vì vậy, được chơi cùng một đội bóng với ông là niềm vinh dự lớn khiến tôi rất phấn khích. Vấn đề duy nhất của cậu ấy là cậu ấy nói hơi nhiều. Tôi nghĩ đó là thói quen chỉ huy của cậu ấy. Tôi mới 16 tuổi khi đến chơi Ajax và chơi trong đội dự bị. Tôi có trận ra mắt trong đội hình chính thức vào tháng 4. Marco vào sân thay cho Johan Cruyff và ghi bàn chỉ sau đó 10 phút. Đó là điều tuyệt vời nhất từng đến với thằng bé. Van Basten ghi được 9 bàn thắng trong mùa bóng đầu tiên. Ở độ tuổi thiếu niên, anh đã là một người hùng. Marco thân thiện nhưng cũng rất lặng lẽ. Nếu có chuyện gì xảy ra, anh ấy sẽ không nói với ai. Thật khó để nói chính xác. Marco không phải là người thường chơi với đồng đội. Trên sân, anh ấy có lối chơi riêng. Nhưng ngoài đời, Marco là người rất thân thiện. Anh ấy làm tất cả để đến được khung thành. Basten. Moeilijke hoek, redt hij het of niet? Ja hoor! Marco van Basten. Van Basten, goal! Schiet het goal! Wat fantastisch! Van Basten, prachtig! Ingeschoten goal!
Basten, schitterend! Schitterend, Marco van Basten. Chơi bóng cùng với những huyền thoại như Johan Cruyff khiến cầu thủ trẻ Van Basten thể hiện tiềm năng của mình. Trong 4 mùa giải sau đó, anh ghi được tổng cộng 117 bàn thắng trong 112 trận đấu. Đỉnh cao là ở mùa giải năm 1985-1986, anh ghi 37 bàn trong 26 trận đấu và đoạt danh hiệu chiếc giày vàng châu Âu. Năm 1987, Ajax gặp Lokomotiv Leipzig ở Athens trong trận chung kết Cúp C2. Với Van Basten, đó là một khoảnh khắc đáng nhớ. Tôi nhận ra rằng tôi có cơ hội chiến thắng. Tôi tự nhủ rằng phải cố gắng hết sức ngay khi có cơ hội đầu tiên, bởi nếu bỏ lỡ, lần thứ hai sẽ rất khó khăn. The next time is going to be more difficult. Van Basten, het is 1-0. The first step was something. Đó là một đường chuyền rất đẹp. Đôi bạn không thể cản trở tôi. Họ chơi rất hay, nhưng không thể chiến thắng. Tôi được lên nhận cúp. Đó là một cảm giác tuyệt vời. Quay trở lại Milan, chàng trai trẻ Hà Lan chưa bao giờ bị lãng quên. Trong những năm đầu ở Ajax, anh đã ký một hợp đồng sơ bộ với nước Ý nhờ Sandro Mozzala. Khi mùa giải năm 1987 kết thúc, Van Basten rời Ajax. Người ta nói cậu ấy còn phải ở Hà Lan 6 tháng nữa. Tôi không thể chờ nổi 6 tháng, bởi chúng tôi đang lập một đội bóng mới. Cuối cùng, chúng tôi cũng đã ký hợp đồng, và nó đã thay đổi bóng đá tại nước Ý. Trước đó, chúng tôi không nhận các cầu thủ ngoại quốc, nhưng giờ thì đã khác. Một cầu thủ như vậy là rất cần thiết cho AC Milan. Từ đó, Marco van Basten bước trên con đường viết nên huyền thoại của mình ở sân vận động San Siro. Lúc đó, những cầu thủ vĩ đại khác cũng đến Ý. AC Milan là một câu lạc bộ giàu truyền thống, nhưng vị chủ tịch mới muốn làm nên lịch sử. Ông ấy là người rất khao khát chiến thắng, sử dụng mọi khả năng, quyền lực và tiền bạc để thực hiện điều đó. Ước mơ của Silvio Berlusconi là vượt qua thành công năm 1979 của AC Milan, nhưng hồi chuông cảnh báo nguy hiểm với Van Basten đã vang lên. Tôi đã không chơi tốt vì chấn thương mắt cá chân. Tôi phải dừng tập luyện, dừng chơi bóng. Tôi đến khám bác sĩ ở Barcelona. Không còn Ajax hay AC Milan nữa, mắt cá chân của tôi thật sự có vấn đề. Marco van Basten đã bỏ lỡ mất 6 tháng của mùa giải năm 1988. Sau đó anh quay về với giải vô địch châu Âu. Đội tuyển quốc gia Hà Lan thất thế trước đội tuyển Liên Xô cũ trong vòng đấu bảng. Điều đó đã trở thành động lực thúc đẩy Van Basten trong trận chiến thắng với đội tuyển Anh sau đó. Chúng tôi đều bị áp lực phải đạt được nhiều danh hiệu. Vì vậy anh ấy rất cố gắng. Tôi nghĩ anh ấy đã biến nó thành động lực trong trận đấu với Anh. Đó là một trận đấu đặc biệt đối với tôi. Đội trưởng đội tuyển Anh hôm đó là John Barnes. Anh ấy đã đánh bại tôi. Đó là một cầu thủ bóng đá vĩ đại. Marco van Basten là một cầu thủ hoàn hảo. Van Basten ghi thêm 2 bàn thắng nữa, lập nên cú hat-trick.
Đội bóng Hà Lan đã đánh bại Anh Quốc. Sau đó họ tiến đến trận bán kết, đối mặt với đối thủ kỳ cựu, đó là Tây Đức. Điều này khiến người ta nhớ đến trận chung kết năm 1974. Mọi người nghĩ rằng Hà Lan bắt buộc phải đánh bại đội tuyển Đức. Nhưng tôi không thế. Tôi chỉ muốn chơi bóng đá và chiến thắng đối thủ. Van Basten ghi bàn thắng nâng tỷ số cách biệt lên 2-1. Và điều đó đã làm nên chiến thắng khi trận đấu chỉ còn 2 phút cuối cùng. Tôi đã rất hạnh phúc. Chúng tôi đã có thể đến chung kết. Điều này rất quan trọng. Một lần nữa, đội tuyển Liên Xô đã trở thành đối thủ của Hà Lan. Nhưng lịch sử đã không lặp lại. Bàn thắng đầu tiên rất xuất sắc, nhưng đây mới là khoảnh khắc kỳ diệu nhất. Marco bất ngờ ghi bàn, thật khó quên. Chỉ một khoảnh khắc, và chúng tôi được ăn mừng. Cậu ấy nhảy lên trước ống kính máy quay, và tôi thì đã khóc. Trong giây phút đó, mọi thứ dường như dừng lại, và âm thanh duy nhất mà người ta nghe được là tiếng reo hò vang dội. Giải đấu đã thay đổi ước mơ của tôi. Đây là thời khắc rất đặc biệt. Khi Marco trở thành nhà vô địch, nó sẽ mãi ghi dấu trong ký ức. Tôi không thực sự hy vọng, nhưng chiến thắng làm cho tôi cảm thấy khá hơn. Tôi đã có thể để bắt đầu một mùa giải mới đáng mong chờ với AC Milan. Van Basten quay trở lại Italia và AC Milan như được tiếp thêm sức mạnh. Cầu thủ người Hà Lan phối hợp rất tốt với người đồng đội cũ đến từ Ajax của mình là Frank Rijkaard. Điều tuyệt vời nhất là tôi không chỉ hòa hợp được với Marco và Ruud mà còn với các cầu thủ người Ý khác. Chúng tôi luyện tập rất chăm chỉ. Chúng tôi đều hướng đến một mục tiêu chung. Một khi trận đấu mới bắt đầu, chúng tôi phải sát cánh bên nhau suốt 90 phút để giành chiến thắng. Bọn họ đều rất tài năng. Đồng đội của tôi không chỉ là những cầu thủ xuất sắc, mà còn là những người bạn rất tuyệt vời. Họ đều yêu thích bóng đá, chăm chỉ tập luyện. Họ không quan tâm đến những thứ khác. Tất cả đều muốn trở nên giỏi hơn và giành chiến thắng. Anh ấy rất mạnh mẽ và là một đồng đội thiết yếu. Chúng tôi là một đội thống nhất. Quan trọng là mỗi cá nhân đều có tài năng xuất sắc. Milan giờ đây đang tìm kiếm thành công. Chiến thắng ở châu Âu là điều trọng yếu. Cơ hội đến vào năm 1989 trong trận chung kết Cúp C1 với đối thủ Steaua Bucharest. Khi chúng tôi bước ra sân vận động, chúng tôi nhìn thấy hơn 95.000 cổ động viên Milan. Được chứng kiến đám đông phấn khích với hai màu đỏ đen khiến tôi rất xúc động. Chúng tôi có cảm giác như đang chiến đấu trên sân nhà. Chỉ sau 2-3 phút, tôi nhận ra đây chính là một cuộc chơi của chúng tôi. Đó là một trận đấu đặc biệt, trận đấu định mệnh. Ngay từ những phút đầu tiên, chúng tôi đã chơi rất tốt và nắm lợi thế. Chúng tôi cùng nhau di chuyển trên sân bóng như một khối thống nhất. Tôi nghĩ rằng đó là một trong những trận đấu phối hợp hoàn hảo nhất của đội bóng.
Van Basten và Gullit mỗi người ghi 2 bàn thắng, đưa AC Milan lên một tầm cao mới trong bóng đá ở châu Âu. Họ tiếp tục giữ vững ngôi vị trong mùa giải sau đó ở Vienna khi Van Basten chuyền bóng và Frank Rijkaard ghi bàn thắng mang lại chiến thắng trước đối thủ Benfica. Những cầu thủ Hà Lan đã giúp đội bóng Italia thống trị châu Âu. AC Milan trở thành đội bóng đứng đầu ở lục địa và Van Basten đạt danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất ở châu Âu. Cá nhân tôi rất ngưỡng mộ Van Basten với khả năng ghi bàn của cậu ấy trước khung thành. Bản thân cậu ấy là một cầu thủ tuyệt vời. Tôi cũng cho rằng Van Basten rất xuất sắc. Tôi làm mọi cách để tạo cơ hội cho cậu ấy ghi bàn. Anh ấy có những bàn thắng đẹp nhất mà tôi từng thấy. Rất tào nhã. Anh ấy hoàn toàn có thể kiểm soát trái bóng. Anh ấy là một trong những tiền đạo xuất sắc nhất thế giới. Van Basten có thể ghi bàn ở mọi vị trí. Những bàn thắng ngoạn mục từ đường chuyền, những cú đánh đầu, những pha làm bàn cá nhân. Đó là một cầu thủ hoàn hảo. Off the pitch, he was a little less charismatic than Ruud. But on it, he was Anh ấy không chỉ nổi tiếng với những bàn thắng. Anh ấy rất nhanh nhẹn, khéo léo trong đấu đầu, mạnh mẽ và có đôi chân thật tốc. Không thiếu phẩm chất nào của một cầu thủ xuất sắc. Ngoài đời, Van Basten hay do dự, nhưng trên sân cỏ anh ấy rất quyết đoán. Mọi người đều biết điều này. Họ đều nhận thấy tầm quan trọng của Marco trong đội, ngay cả khi anh ấy rất ít nói. Chiến thắng nối tiếp chiến thắng, Marco Van Basten trở thành một trong 3 cầu thủ xuất sắc nhất, được nhận giải thưởng quả bóng vàng Ballon d'Or, ngang bằng với thành tích của các cầu thủ nổi tiếng như Johan Cruyff và Michel Platini. Khi chơi trên những sân bóng đất mềm hay thời tiết nóng, tôi gặp rắc rối với chấn thương ở mắt cá chân. Tôi đã đi khám bác sĩ. Họ nói, chúng tôi có thể điều chỉnh mắt cá chân của anh và anh có thể chơi bóng dễ dàng trong vài năm tới. Nhưng mọi chuyện chỉ ngày càng tệ hơn. Cuối cùng, tôi không thể đá bóng nữa. Bóng đá là một phần trong cuộc sống của tôi. Cho đến chết, tôi vẫn là một cầu thủ bóng đá. Marco trở lại Cúp C1 vào năm 1993 trong trận chung kết với Olympique de Marseille, nhưng thất bại bởi chấn thương. Anh đã trở thành nạn nhân bởi chính tài năng của mình. Marco Van Basten không thể chơi bóng đá được nữa. Tôi đã cố gắng thử mọi cách trong suốt 2 năm. Marco phải từ bỏ. Thực sự rất khó khăn. Tôi có thể hiểu được bởi thằng bé rất yêu bóng đá. Nhưng mọi chuyện đã kết thúc. Đúng vậy, tất cả đã kết thúc. Trong 10 năm, Marco Van Basten đã là cầu thủ xuất sắc nhất châu Âu. Chấn thương đã đặt dấu chấm hết cho 10 năm đó. Thật khó để chấp nhận sự thật là tôi phải dừng chơi bóng đá. Tôi chưa bao giờ tưởng tượng được. AC Milan tiếp tục tiến đến thắng lợi mà không có Marco, nhưng niềm vui chiến thắng thật không hoàn hảo. Lúc đó tôi vẫn còn trẻ. Tôi mới chỉ 28 tuổi và còn có rất nhiều chuyện muốn làm. Việc không thể chơi bóng đã khiến tôi rất buồn. To show to all the people and to play football. It was a pity that I couldn't continue. That was something what is just bad luck. Marco Van Basten chuyển sang làm huấn luyện viên cho đội tuyển Ajax Amsterdam và đội tuyển quốc gia Hà Lan. Anh cũng quay trở lại với màu áo của UVV trong buổi khai trương sân vận động mới, gợi lại sự kiện một tài năng xuất sắc đã phải kết thúc trong buồn bã. Tôi luôn tâm niệm Marco Van Basten là cầu thủ xuất sắc nhất mà tôi từng chơi cùng. Cho dù tài năng của anh chỉ được tỏa sáng trong vài năm, anh ấy phải giải nghệ lúc đang ở đỉnh cao khi mới 28 tuổi. Tuy rất đáng tiếc, nhưng tôi đã có một cậu con trai trở thành một trong những cầu thủ xuất sắc nhất thế giới. Chẳng còn gì đáng mong đợi hơn. Tôi rất hạnh phúc. Và Marco cũng vậy. Tôi đã có 10 năm trong sự nghiệp cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp. Điều này rất đặc biệt. Tôi rất vui vì được đồng hành với Ajax và cả AC Milan.
Mặc dù tôi phải từ bỏ khi mới 28 tuổi, nhưng tôi đã rất hạnh phúc vì có được những trải nghiệm như vậy. That was a pity, but in the end, I was happy to have had all these nice experiences.